Xin chào cả nhà, một ngày mới và một trải nghiệm mới là chuẩn bị bắt đầu. Hiện nay mình đang ở thành phố Marua, là thành phố ở miền cực Bắc của Cameroon. Khu vực này cũng hứa hẹn rất nhiều trải nghiệm thú vị đang chờ mình ở phía trước. Đây là phong cảnh khách sạn mình sẽ ở trong những ngày tới ở đây. Khách sạn được xây dựng theo kiểu cổ điển, giống những ngôi nhà của những người dân bản địa. Trông rất đẹp. Tựa như là vào một ngôi làng nào đó của một bộ lạc ở Cameroon. Bây giờ đang là buổi sáng sớm, mới là hơn 7 giờ sáng. Các bạn có thể nghe thấy rất rõ tiếng chim hót líu lo ở trên cái cây này. Rất nhiều chim. Bây giờ sẽ cho các bạn xem phòng ở của mình. Giá phòng ở đây là 18.000 franc một đêm. Phòng rất là rộng rãi, cũng khá sạch sẽ. Có cả quạt, tivi và điều hòa nữa. Quan trọng nhất là có màn chống muỗi. Cái khách sạn nào có màn là mình thích. Tại vì dù gì ở đây muỗi cũng rất là nhiều. Phòng tắm cũng rất là rộng rãi. Nói chung là rất là hài lòng với khách sạn này. Khách sạn có một cái nhà hàng rất là đẹp. Và các bạn có biết là mình khám phá ra điều gì ở trong cái thực đơn của cái nhà hàng này không? Bây giờ cho các bạn xem. Nhà hàng này ngoài những cái món của đặc sản của Cameroon ra thì họ còn có đặc sản của Việt Nam. Chỉ có Cameroon và Việt Nam thôi. Chứng tỏ đồ ăn Việt Nam rất là thịnh hành ở Cameroon, ngay cả ở trên vùng cực Bắc rất là xa xôi này. Ở đây có món phở, nem, bò bún, biết sai là bún bò. Rất là hay. Và cũng cần nói thêm với các bạn một chút về tình hình an ninh ở miền Bắc Cameroon. Mới chỉ cách đây mấy năm thôi thì việc du lịch tới đây là một điều không thể. Tại vì ở đây vẫn còn hoạt động của nhóm khủng bố Boko Haram. Nhóm khủng bố này bây giờ vẫn còn tồn tại, vẫn còn hoạt động ở đây. Tuy nhiên chúng đã được đẩy lùi bởi sự hợp tác và sự kiên quyết của quân đội Cameroon và các nước lân cận ở đây. Mặc dù vậy, cái rủi ro vẫn còn có. Do vậy mà trước khi đến một điểm nào đó ở khu vực này, bọn mình phải đến cái trạm cảnh sát chính ở thành phố này để hỏi, để cập nhật những thông tin mới nhất, cụ thể nhất, xem là vùng nào có thể đi được và vùng nào nên tránh. Trên đỉnh những dãy núi thuộc hệ thống núi Mandara là những ngôi làng của bộ lạc Podoko. Podoko chỉ là một trong những bộ lạc của Cameroon chọn đỉnh núi là nơi trú ngụ của mình. Nguyên nhân là nhiều thế kỷ trước, khi người Ả Rập đến đây bắt những bộ lạc ở Cameroon theo đạo Hồi, họ đã chạy trốn sự cưỡng bức này bằng cách tìm những nơi ở những vùng núi cao, sâu, khó có thể tới được. Trên đỉnh núi này có một vương quốc với một vị vua rất đặc biệt mà chúng ta khó có thể hình dung là vẫn còn tồn tại trong cái thế giới hiện tại của chúng ta ngày nay. Việc đến thăm vương quốc này như đưa chúng ta quay trở lại thời kỳ khoảng tầm 1000 năm trước. Con đường đến với vương quốc này đưa chúng ta qua những phong cảnh đẹp tuyệt trần. Sau đó phải băng qua những chặng đường chênh vênh sỏi đá để có thể leo lên được đỉnh núi. Và hiện nay chúng ta đang ở dãy núi Mandara và đang tiến sâu vào lãnh thổ của bộ lạc Podoko. Những dãy núi này ngày xưa thực ra là những núi lửa. Người dân của bộ lạc này tận dụng sự phì nhiêu của đất đai ở đây có được từ cái núi lửa mang lại để trồng các loại rau theo kiểu dạng hình ruộng bậc thang.
Tuy nhiên cái điều thú vị nhất đang chờ đợi chúng ta phía trước vẫn còn nằm ở trên tận đỉnh núi. Và bây giờ chúng ta hãy tiếp tục hành trình. Các bạn hãy phóng tầm nhìn xuống thung lũng kia để xem, để chiêm ngưỡng cái cảnh ở đây. Mặc dù mình đã nói rất nhiều về sự ngưỡng mộ và cái phong cảnh ở đây rồi, nhưng mà có vẻ nhưng vẫn chưa đủ. Tại vì là mình cảm thấy là quá là thích thú. Thế nên các bạn có ý định đi đến Cameroon thì hãy đến thăm vùng này. Thật tuyệt vời đúng không ạ? No, it's okay. Just go. Được lên đỉnh núi khá là trông gai và hiểm trở. Và bây giờ mình đang trên đỉnh của một ngọn núi thuộc dãy núi Mandara. Và bây giờ chúng ta sẽ vào thăm một ngôi làng rất là đặc biệt. Ngôi làng này thực ra là một vương quốc và có một vị vua. Vị vua này hiện nay đang có 40 vợ và 90 đứa con. Bây giờ chúng ta sẽ vào ngôi làng để tìm hiểu xem thực hư như thế nào. Những ngôi nhà của vị vua và vợ của ông ta bắt đầu từ bên trái này và kéo dài sang tận bên đằng kia. Tất cả trẻ em ở làng này đều là con của vị vua. Bây giờ chúng ta sẽ vào thăm cung điện của nhà vua ở đây. Đây là gian chính của cung điện. Đây cũng là nơi diễn ra các cuộc họp của ngôi làng này. Nếu có vấn đề gì chẳng hạn thì là vua sẽ triệu tập dân làng đến đây để bàn và tìm cái cách giải quyết. Bây giờ chúng ta sẽ vào bên trong để khám phá nơi ở và nơi sinh hoạt. Bên trong này khá tối tăm, không có điện. Đây là ngôi hầm mộ chôn cất những vị hoàng hậu của vị vua trước đây. Trước đó thì những người vợ cũ của vị vua trước được chôn cất ở đây. Và bây giờ vị vua mới không còn thực hiện cái nghi thức này nữa. Do vậy hiện nay nơi này chỉ là nơi để chứa đồ linh tinh. Và cũng rất là tối tăm. Chúng ta đang tiến sâu vào cái khu ở của những người vợ của vị vua này. Đây là da bò và da các loại động vật. Treo nơi có một mùi. Có vẻ những loại da cũng khá là mới nên vẫn bốc một mùi khá là khó chịu. Và chúng ta đang chiêm ngưỡng một trong 7 khu nhà nơi những người vợ của vị vua này ở. Những ngôi nhà được thiết kế bằng một chất liệu khá là chắc chắn. Đá, vôi vữa, được xây dựng rất là kiên cố. Mỗi người vợ của vị vua sẽ được một ngôi nhà để ở. Và 2 gian để chứa các loại nông sản. Cùng một gian bếp. Đây là toàn cảnh bên trong nhà bếp của họ.
Hiện nay là đang là giờ làm việc, do vậy mà tất cả những người phụ nữ và trẻ con đều ra đồng làm. Và những cái sản phẩm họ có được từ việc săn bắn họ cũng treo ở đây. Có thể như một loại chiến lợi phẩm, chứ không phải là thịt, đây chỉ là xương của động vật. Các loại linh dương, bò, dê. Đây là tường của khu ở này. Các bạn có thể thấy là họ chỉ làm bằng đá. Đá chồng lên nhau thôi chứ không có xây dựng bằng các chất liệu khác nữa. Và bên trên mái lợp bằng những thanh tre, thanh lứa. Còn móng nhà thì họ cũng chỉ trồng các loại gạch đá lên. Không biết là chắc chắn đến độ nào. Mỗi nhà có một cái cửa sổ. Rất là thú vị. Một số ngôi nhà khác thì họ chỉ trồng đá lên như thế này. Đây là những thanh lứa còn sót lại. Họ dùng để lợp mái. Và đây là mái nhà của những cái nơi ở mà chúng ta vừa thăm. Hiện nay khi có một người trong gia đình mất thì vị vua mới sẽ cho chôn cất ở khu vườn đằng sau. Đây là những ngôi mộ. Và đây là 2, 4, 5 cô con gái của vị vua này. Cũng có thể nói là 5 công chúa. Tại vì nếu mà vua thì con của vua phải là công chúa. Các công chúa này ăn mặc cũng không được lộng lẫy lắm. Tuy nhiên là khá nét và xinh xắn. Tu t'appelles comment? Marie. À, công chúa này tên là Marie. Lamisa. Công chúa là Lamisa. Còn 3 công chúa này nữa có vẻ Fuzia. Fuzi. Fidel Castro. Công chúa này rất hồn nhiên đang ăn một cái loại bột, đang ăn bột sắn. Còn đây là khu sân của ngôi làng này. Khi diễn ra những lễ hội hoặc những cái buổi lễ gì đó quan trọng thì dân làng sẽ tụ tập ở đây. Ở đây có 2 chiếc ô tô đã hỏng và bây giờ được chuyển đổi công dụng để trở thành nơi chứa đựng đồ. Chiếc xe này thì để chứa củi hoặc là chứa cái thanh tre, thanh lứa để lợp nhà. Phong cảnh xung quanh ngôi nhà này thì là tuyệt vời. Bên dưới kia là thung lũng. Xung quanh đây thì toàn thiên nhiên thôi.
Và tất cả những khu này đều thuộc sở hữu của vị vua ở đây. Những căn nhà này cũng là những căn nhà của vợ ông ấy. Bonjour. Bonjour. Hoàng tử này có vẻ không được chăm sóc kỹ lưỡng lắm. Hoàng tử này đang bị đau cái gì đó. Ôi rất khổ thân. Một vài người vợ của vị vua này đi làm đồng, còn một số khác thì ở nhà làm công việc gia đình. Bonjour. Bonjour. Có vợ đang giặt quần áo nhưng mà nước thì không được sạch sẽ lắm, rất là đục. Oui. Hôm nay có 2 người con với vị vua đó. Như mình đã giới thiệu thì mỗi người vợ của vị vua này sẽ xây một căn nhà, một căn bếp và một căn để đồ, chứa đồ lương thực thực phẩm. Và bây giờ chúng ta vào thăm một ngôi nhà khác của một người vợ nữa của vị vua này. Ngôi nhà bên trong rất là đơn giản. Có một cô đang ngủ ở trong này. Họ không có giường mà chỉ có một cái tấm đệm. Không phải tấm đệm mà một cái tấm bằng gạch. Họ đặt lên nền nhà và nằm xuống ngủ. Đây có một cái đệm nhưng mà đệm rất là cũ kỹ và rách tươm rồi. Đây không phải đệm các bạn ạ, mình nhầm. Đây là cái miếng, cái đất họ xây lên thành đệm. Đây là đất họ xây lên thành một cái giường để ngủ trên đó. Và các bạn thấy thì một vài người vợ của vị vua cũ vẫn còn sống. Họ này đã cao tuổi, đã già. Tuy nhiên còn một số cô thì cũng không quá già. Ví dụ cô này chỉ khoảng tầm hơn 50 tuổi là cùng. Họ sống cùng con cái của mình. Đây bên trong khu nhà ở của một người vợ. Họ không có giường, chỉ có một cái chiếu rải ra. Và con cái và người vợ ngủ trên này. Ngoài ra còn có một có vẻ là bao thóc, bao gạo hoặc là bao lương thực thực phẩm nào đó. Và một cái vali. Vợ và con cái của vị vua này đi làm đồng từ sáng đến khoảng tầm 5 giờ chiều. Công việc đồng áng là công việc chủ yếu của những người vợ của vị vua này. Và con cái cũng phải đi theo để phụ giúp. Tại vì công việc chính của họ ở đây là nông nghiệp. Mỗi nhóm vợ của vị vua này sẽ đảm nhiệm một công việc đồng áng khác nhau. Đây những người vợ này thì đang làm nhiệm vụ giãy cỏ, trồng trọt. Còn đây là con gái. Semi. Ok, đây không phải là ngô mà đây là người ta trồng cây kê. Công việc của những cô vợ này là những cái nhóm cây nào nó dày quá thì nhỏ bớt đi rồi để trồng những chỗ khác cho nó đều. Cậu bé này còn nhỏ nên có thể là chưa giúp được nhiều trong việc đồng áng nên là sẽ làm nhiệm vụ điệu em. Và đây mình xin giới thiệu cho các bạn vị vua của vương quốc Ujila, Jose. Jose, yeah. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng trò chuyện với vị vua này một chút để các bạn có thể hiểu thêm về cái hoàn cảnh
của vị vua này. I'm from Vietnam. I would like to know more about you, and can you tell our viewers from Vietnam about your life and about your village, please? First, I welcome you here in Ujila. I'm the chief, the new chief of this village. My name is Jose. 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 I'm married, and I have 18 children now. 18 children. Yeah. My father has 50 women. Mm-hmm. No, me, I have 4, and I will add. 40. Yes. They're 40, and the number will grow, will increase. Now you have 40. Yes, but I will add again to marry it. Again. No finish. Yes, yes. You're the king of this kingdom, right? Ujila Kingdom. Yes, I'm the king because I was the second son of the first wife. Because in our tradition, the second son of the first wife succeeds the king. The king. When he died. I'm 52. 52 years old. Yes. Can you tell me a little bit about your life in the village and your life with 50 wives or 40 wives? It is hard to live together with 40 wives at the same time? Generally, I have no problem to live with my wife. All of them know the time to come to see the chief because all things are planified. The woman who has a small child, for example, cannot see the chief. For how long? For 2. For 2 years? Yes. For 2 years? Yes. I see. And when he has a baby in the chest, for example, they cannot see the chief. They cannot see the chief. I see. Your wife, yes. The women, they yes. don't mind or sharing the same man with other women. They don't have any problem with that? Like I tell you, generally they have no problem, but in the life there are exceptions. One time they can have a small problem, but I arrange all problems here. They are respectful between them. No big issue at all. Yeah. No, that's big. I'm a Podoko child. Podoko child. Yeah. Podoko child. My father were Podoko, my mother. The marriage is traditional. The new woman will be taken, they will take a girl who the population has chosen for the chief. With the small girl who they know that she is beautiful, they are not arrangement. They take all for you. Yes. Ah, okay. I am waiting for that now. We are very happy to be with you. Me too. I'm happy to visit you. Thank you, and we shall happy again to receive you and your delegations in the next time. This is my father. Your father and you. Yeah. And your father had 50 wives, right? Yes, 50 wives and 112 children. 112 children. Yeah. This is me again. It's you again, right? Naturalization.
Có một điều đáng tiếc là không ai được phép vào thăm phòng ở vị vua này và những người vợ của ông ta. Lý do tại sao bây giờ chúng ta hãy nghe. The man who is not initiated will have a problem when he enter first, okay. Because the ancestors are there. The ancestors refuse all the men who are not the strange man. It is dangerous because it is not for the first time they kill the man who enter without the initiation there. It is too dangerous. It's too dangerous. All my women are initiated. They can enter without problem. My brothers who are not initiated cannot enter. I see. Elle a 110 ans. Let's under 10 years. Và bây giờ chúng ta hãy làm quen với cựu hoàng hậu của vương quốc này. Đây là bà vợ đầu tiên của vị vua đã từng cai trị vương quốc này. Và như các bạn vừa nghe ấy, thì là hoàng hậu này hôm nay đã 110 tuổi. Hoàng hậu này đang sống trong một căn nhà rất là đặc trưng của bộ lạc này. Là Balia Palipeaka, là cách chào của bộ lạc Podoko ở đây. 110 years. What is the secret? Tout ce qu'on mange ici là est naturel. Vegetable, only vegetable. No meat, no meat. Food conserved in the box. Les boîtes de conserve. Never. Même les cubes là, c'est récent. No cube, no magie. Put in the soup. Never. All vegetable. Yes. Bây giờ chúng ta sẽ vào thăm nơi ở của vị hoàng hậu này. Trong căn nhà của hoàng hậu này chỉ có một cái tấm phản, sau đó trải chiếu lên để ngủ. Vị hoàng hậu này hiện nay đã già yếu, do vậy mà không thể tự nấu nướng được. Nên vị vua đã cho cử người đến đây để nấu cho hoàng hậu ăn hàng ngày. Đây là một trong những người con trai của vị vua này đang làm việc xây dựng nhà cửa. Anh bạn này đang xây tường chỉ bằng chất liệu đất có sẵn ở đây thôi. Các bạn thấy này, chất liệu duy nhất là đất họ trộn với nước rồi sau đó thì đắp lên cái tường gạch, chứ không hề có bất kỳ một cái chất liệu nào khác. Bốn mươi vợ và 90 đứa con. Tuy nhiên vị vua này vẫn chưa muốn dừng lại ở đó và vẫn đang có kế hoạch phá vỡ kỷ lục của cha mình. Và trong số các bạn có ai muốn phá vỡ kỷ lục của vị vua này không? Tuy nhiên mỗi lần làm đẹp thì vị vua này phải xuống núi, tại vì trên vương quốc của mình không có một tiệm cắt tóc nào hết. Và đương nhiên các cận thần ở dưới núi cũng sẵn sàng cắt tóc miễn phí cho vị vua này. Và như vậy chúng ta vừa đi thăm một vương quốc ở một bộ lạc rất là thú vị ở Cameroon. Hy vọng mình vừa mang đến cho các bạn một trải nghiệm đáng nhớ. Cảm ơn sự ủng hộ và theo dõi của tất cả các bạn.
Xin chào tất cả các bạn từ vùng núi cao xa xôi của Cameroon.